đầu bắn pháo hoa các bạn nhá. 15 phút thôi mà. Cứ đi vừa đi con này, đi trên vỉa hè này này. Cứ đi đi. Đấy. 15 phút nha các bạn nhé. Bắn pháo hoa mùng 2 tháng 9 ở tại Hồ Gươm. Mình vừa xuống xe muộn quá nên là cũng đến nơi cũng kịp thời, nhưng mà chưa vào gần được. Đấy. Tầm thấp tầm cao. Đấy. Khuất gầy quá các bạn. Vẫn đang bắn rầm rầm các bạn. Rồi. Giờ mới đến chỗ nhà hát lớn thì đó. Khuất quá nhỉ. Nhanh còn kịp. Còn 10 phút nữa các bạn. Rồi các bạn nhỉ. Quá đông. Khuất quá. Đi vào trong này đi đuổi. Đuổi. Đi vào trong này sao? Trong này đi. Đấy. Rồi đấy, rồi đấy. Khuất quá nhỉ. Cái này đèn nó sáng quá. Tầm cao, tầm thấp tầm cao. Cái đèn người xấu quá.
Đang đứng ở nhà hát lớn các bạn. Mới đi kịp đến đây thôi. Tầm tốc đấy nhỉ. Ôi. Quá đẹp. Quá đẹp luôn. Bé đấy nhỉ. Đông quá các bạn. 15 phút cơ mà. Người đâu. Có đông. Đấy, lên này. Rồi.